Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cá hồi cuộn rong biển, Salmon Nori Roll, một món ăn vừa đơn giản, tươi mát, lại vô cùng dinh dưỡng và cuốn hút. Cách làm, nguyên liệu, cá hồi tươi 250g. Loại sashimi ăn sống, rong biển khô 6 lá, dưa chuột 1 quả, bơ 1 quả, cà rốt 1/2 củ, vừng rang, tùy chọn, vài cọng hành lá, chỉ lấy phần lá xanh, rau xà lách, cải bó xôi, tùy chọn, nước tương, wasabi, gừng ngâm chua, cari, tùy chọn, mành tre cuốn sushi, makisu. Các bước thực hiện: rửa cá hồi nhẹ nhàng, thấm khô bằng khăn giấy. Cắt thành các thanh dài. Dày khoảng 1,5 cm, theo chiều dài của miếng cá để dễ cuộn. Bơ, bóc vỏ, bỏ hạt. Cắt thành các thanh dài tương tự kích thước cá hồi, dưa chuột và cà rốt, gọt vỏ. Cắt thành các thanh dài, nhỏ, vừa ăn, hành lá và rau xanh, rửa sạch, để ráo, tiến hành cuộn, trải rong biển, đặt mành tre lên thớt sạch. Đặt một lá rong biển lên mành tre, mặt nhắm hướng lên trên, xếp nhân thành một đường thẳng, gọn gàng ở khoảng 1/3 lá rong biển phía gần bạn nhất. Bắt đầu với một lớp rau mỏng như xà lách và cải bó xôi, xếp xen kẽ các thanh cá hồi. Bơ, dưa chuột, cà rốt và hành lá. Chú ý không xếp quá nhiều nhân để tránh cuộn bị nứt vỡ. Thực hiện cuộn, dùng ngón tay giữ chặt nhân. Dùng mành tre, nhẹ nhàng cuộn mép rong biển đầu tiên qua nhân, tạo thành một cuộn tròn và chắc. Tiếp tục cuộn chặt tay và đều đặn cho đến hết lá rong biển. Đặt cuộn cá hồi vừa hoàn thành lên thớt. Dùng dao thật sắc cắt cuộn thành các khoanh vừa ăn, dày khoảng 2,5 cm, trình bày và thưởng thức. Xếp các khoanh cá hồi cuộn rong biển lên đĩa, có thể rắc thêm một chút vừng rang lên trên để tăng hương vị. Thưởng thức, món ăn thường được dùng kèm với nước tương, soi. Bạn có thể thêm một chút wasabi, mù tạt xanh, hòa vào nước tương để tăng vị cay nồng hoặc ăn kèm với gừng ngâm chua, cari để làm sạch vị giác. Những điều lưu ý: chất lượng cá hồi, bắt buộc phải sử dụng cá hồi loại ăn sống sashimi grade, được bảo quản lạnh đúng cách để đảm bảo an toàn. Bạn dùng một con dao thật sắc cho việc cắt cuộn sẽ dễ dàng và đẹp mắt hơn rất nhiều. Rong biển, nếu lá rong biển bị mềm hoặc dai do độ ẩm không khí, bạn có thể hơi nhẹ qua lửa nhỏ, hoặc làm nóng nhanh bằng chảo, khoảng vài giây để lá rong biển giòn trở lại. Thời điểm làm, món này nên được làm và thưởng thức ngay sau khi cuốn để đảm bảo độ tươi ngon của cá hồi và độ giòn của rong biển. Cá hồi cuộn rong biển là một biến tấu đơn giản và tươi mới, lấy cảm hứng từ sushi hoặc gimbap nhưng không yêu cầu cơm sushi phức tạp. Món ăn này kết hợp vị béo ngậy, giàu omega 3 của cá hồi tươi cùng với sự thanh mát, giòn tan của các loại rau củ tươi như dưa chuột, bơ, cà rốt và được gói gọn trong lá rong biển khô. Đây là lựa chọn hoàn hảo cho những ai muốn một bữa ăn nhẹ, một món khai vị hoặc một món ăn gì healthy vì nó giàu protein, chất béo tốt và vitamin, lại rất dễ thực hiện tại nhà. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.